Xin chào tất cả các bạn nhé. Tiếp theo chuyên mục sửa chữa thì hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn thay pin một chiều cho máy giặt Sunny cửa đứng các bạn nhé. Đây, để tháo được cái hộp số máy giặt ra, các bạn làm cho mình cái tay công để giữ buli nhé. Cái này mình làm mình chế được trục bạc của quạt nhé. Đây, các bạn hàn cho mình này. Cái này tháo được các loại buli của máy giặt đây. Đây, các bạn tháo cho các bạn cài mình nha. Các bạn tháo buli trước. Rồi xong các bạn tháo cho mình nha cái bánh răng khế này nhé. Và xong các bạn nhấc cho mình cái bầu ra nhé. Rất nhẹ nhàng nha các bạn. Trước khi vào tháo bi ra thì mình xin giới thiệu với các bạn bộ kích thủy lực chuyên dùng của mình đây. Và có bộ này các bạn phải tháo được nhé, không phải van bi thường đâu các bạn. Kích mình dùng là kích 6 tấn nha các bạn nha. Kích 6 tấn ma dày ma chỉnh đông. Đấy. Bạn nào mà có nhu cầu cần bộ kích này thì cứ liên hệ mình. Đấy, mình để số điện thoại ở phần mô tả của video nhé. Rồi, bây giờ mình sẽ tiến hành tháo các bạn xem. Các bạn cài vào đây nhé. Đây, để quay trận cho bạn xem. Rồi, cài đây. Các bạn 7 kích. Rồi, và nó đã ra đây. Đây các bạn nhé. Đấy, các bạn thấy bộ kích mình hiệu quả chưa? Quá tuyệt vời. Cái này bình thường các bạn đóng không ra nhá, các bạn phải dùng bộ kích chuyên dụng như của mình mới ra nhá. Các bạn đừng nghĩ là thay vì máy giặt dễ đâu nhá. Rồi, và đây là vòng bi cần thay các bạn. Bi một chiều máy giặt Sunny các bạn nhé. Đây, vòng này nó đã bị nước xuống này. Nước xuống làm bi kẹt luôn. Đấy, bộ mình có đầy đủ hết.
xem một trục nhé. Đây các bạn nhìn thấy chưa? Đấy, cái trục này, này rãnh này, lâu ngày chạy phớt được cứ lên nó xước này. Cái này các bạn phải đem ra thợ tiện hoặc già lại cho mình nhé. Đấy, để nếu an toàn nhất các bạn nên ra thợ tiện này hoặc già lại cho mình cho nó nhẵn đi. Các bạn thay mình cái phớt đi cho nó an toàn và đảm bảo. Đấy. Nhiều con nó như con này thì nó xước, hơi xước thôi nhưng không xước nhiều như những máy khác. Rồi mình sẽ hướng dẫn các bạn thay bi vào nhé. Các bạn đặt cho mình lên cái ống 90 nhé. Đây rồi, bây giờ mình phải dùng chay vậy. Rồi cuối cùng vẫn vào. Phớt này các bạn lau sạch cho các bạn tra mỡ cho các bạn cho mình nhé. Đây mình làm hướng dẫn các bạn thôi nhưng mình không chưa cần lau sạch. Đấy, bởi vì thời gian có hạn các bạn nhé. Rồi mình đóng phớt này cho các bạn xem. Phớt này ấn rất dễ. Rồi xong, bây giờ là đến công đoạn cuối cùng, công đoạn ép vào. Các bạn thả cái bầu dưới vào đây nhá. Đây này. Đấy, các bạn đút cái này vào đây. Rồi, tư thế chuẩn bị đã xong, bây giờ mình ép vào nha. Các bạn thấy nó xuống không? Rồi đã kịch. Rồi mình đã ép bi vào xong rồi nhé. Bây giờ mình sẽ nắp cái bầu phanh vào nhé. Đây là bầu phanh các bạn nhé. Đây. Mình quay trời tối nó nhiều chỗ nó hơi mờ, các bạn thông cảm nhé. Đây các bạn nắp cái bầu phanh vào xong. Các bạn xoay cho mình 4 đốt này vào, xong các bạn nắp bánh răng khế này, các bạn nắp bu ly lên là ok. Xong. Các bạn nào có thắc mắc gì thì cứ để lại comment ở phía dưới video nhé, mình sẽ tư vấn cho các bạn nhiệt tình. Rồi video của mình xin được tạm dừng tại đây. Xin chào tất cả các bạn. Hẹn gặp lại các bạn trong video tiếp theo.